Bây giờ mình thở theo cái tiếng đồng hồ. Mình thở vô có thể là 2 giây hay 3 giây. Thở ra 4 hay 5 tùy theo mình. Hơi thở dài, hơi thở vào thường là ngắn hơn là hơi thở ra. Vì vậy cho nên khi mà mình thở vào 3 giây á, thì mình có thể thở ra 4 hay 5 hay 6 hay 7 giây. Bây giờ thì thầy đang thở vào 4 và thở ra 7. Mình chọn con số nào mà thích hợp với lại cái phổi của mình. Thở vào mấy giây mà mình thấy khỏe, và thở ra mấy giây thì mình thấy khỏe nhất. Mình theo cái nhịp đó trong vài 3 phút, rồi mình đối lại tùy theo cái nhu yếu của cái phổi của mình.
Và trong khi đếm như vậy thì tự động mình sẽ ngưng suy nghĩ. Và mình có thể chú ý tới cái hơi thở của mình. Khi mà đi nằm ngủ, quý vị có thể để cái đồng hồ gần rồi thở theo cái đồng hồ. Và trong lúc quý vị thở theo đồng hồ thì quý vị sẽ ngừng suy nghĩ. Ví dụ như mình thở 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Thì mình có thể thay bằng những cái chữ buộc pháp tăng, nương tựa buộc pháp tăng, buộc pháp tăng, nương tựa buộc pháp tăng. Mình sẽ thay thế cho 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Và khi mình đi thiền hành thì mình có thể đếm bước chân của mình. Khi thở vào mình có thể bước 3 bước. Và khi thở ra mình có thể bước 5 bước hay là 6 bước. Có khi những khi khỏe đi thiền hành mình có thể thở vào tới 7-8 bước và thở ra tới 12 bước. Nó tùy theo cái lúc. Và khi mình đi lên dốc thì tự động cái số bước nó sẽ ít lại. Khi mình đi lên dốc thì thường thường là 2 bước khi thở vào và 3 bước khi thở ra. Mà nếu dốc lắm thì 1 bước thở vào, 1 bước thở ra. Và khi mình đếm bước chân như vậy thì cái đầu của mình nó cũng ngưng suy nghĩ. Và khi mình ngưng suy nghĩ thì mình để ý tới cái bước chân và cái hơi thở nhiều hơn. Và trong khi ngồi thiền thì bắt đầu là mình để ý tới hơi thở. Cái đầu tiên là mình để ý tới hơi thở. Rồi khi mà thở vào cái mình có thể nói mời buộc thở bằng phổi của con. Và khi mà bột bắt đầu thở thì mình thấy cái lưng của bột nó thẳng dậy. Tại vì bột luôn luôn là ngồi rất là thẳng. Mời bột ngồi với cái lưng của con này. Con không có ngồi bằng cái lưng của bà ngoại. Con đang ngồi bằng lưng của bột. Nên cái lưng sống mình rất là thẳng và rất là buông thư. Mời bột thở bằng phổi của con. Và mình thấy buộc sử dụng cái phổi của mình để buộc thở liền rất là hay. Và trong khi thở như vậy mình có pháp lạc, có hạnh phúc trong cái thở. Nó có sự buông thư. Mà chỉ khi nào có pháp lạc thì mới mình biết rằng mình đang thở đúng. Còn khi mà không có pháp lạc thì tức là thở sai rồi đó. Mình đang dụng công quá nhiều. Mình cố gắng quá nhiều. Thở chứ đâu có làm cái gì đâu mà phải dụng công. Enjoy breathing. Thì bắt đầu vào ngồi thiền thì là điều thân và điều tức. Điều thân tức là điều phục cái thân cho nó thẳng, cho nó buông thư. Cái đầu nó thẳng với cái cột sống. Cái đầu nó thẳng với cột sống, chứ nó không có như vậy, không có như vậy. Nó thẳng với cột sống. Và nó rất là mềm, rất là buông thư. Với hơi thở đi vô nữa
thì nó làm cho cái tâm nó thấm vào trong cái thân, và cái thân nó thấm vào trong cái tâm. The embodied mind, the mindful body. Và khi mà thăng tâm nhất như rồi, buông thư rồi thì rất là khỏe, rất là dễ chịu. Và mỗi khi ngồi thiền đều phải làm cái chuyện đó hết trước. Làm sao cho nó buông thư, cho nó dễ chịu, và mình phải pháp lạc trong những cái phút đầu đó. Và khi mình thở ra thì mình cảm thấy cái thân mình nó thư thái, relax. Và khi mình thở vô cũng vậy, tuy là thở vô nhưng mà hai vai của mình nó vẫn buông thư. Chỉ có cái phổi là bơm thôi, mình không có gắng gì hết. Cái phổi nó bơm rồi nó thả ra, rồi nó bơm lại, nó thả ra. Trong khi đó tất cả những cái cơ bắp trong con người của mình đều buông thư ra hết. Thành ra khi thở ra, mình cảm thấy hai tay trên vai của mình, toàn thân nó buông thư. Mà khi thở vào cũng buông thư được. Thở vào thì cứ để cho cái phổi thở, tất cả những cái bộ phận khác của cơ thể đều có thể buông thư được hết. Cái cuốn óc của mình á, cái brain stem á, nó phụ trách cái nhịp thở và cái nhịp đập của trái tim. Thành nó để cho nó tự làm, mình có làm gì hết, mình chỉ ý thức thôi. Mình chỉ để ý vào cái nhịp thở thôi. Và nếu mình muốn thì mình làm cho nhịp thở của mình nó dài hơn, để cái pháp lạc nó có thêm. Cái niềm vui của sự thực tập nó có thêm. Và khi mình thấy là cái thân của mình nó đang buông thư giãn, thì mình biết rằng cái khả năng trị liệu của cái thân mình đó, nó sẽ tăng cường. Nhịp đập trái tim của mình nó sẽ chậm lại. Và cái hệ thống miễn nhiễm, cái immune system của mình đó, nó tăng cường lên. Và do đó cho nên cơ thể của mình nó bắt đầu nó trị liệu được. Cơ thể của mình nó bắt đầu nó tự trị liệu được. Thì khi đi thiền hành cũng vậy, đi từng bước rất là thảnh thơi, đi như đi chơi, không có hối hả gì hết. Thì trong khi đi từng bước như vậy là có cái sự trị liệu nó xảy ra cho thân mình và cho tâm mình đó. Thân tâm trị liệu. Cho nên mỗi hơi thở là trị liệu, mỗi bước chân là trị liệu. Thì mình là người hành giả, practitioner, thì mình phải lợi dụng cái hơi thở và cái bước chân của mình để trị liệu. Và ngồi thiền cũng là trị liệu. Ngồi, đi, thở rồi nó lành bệnh. Thành ra khi mà từ Tăng Xá mà mình đi lên thiền đường á, thì đó là một cơ hội. Từ Tăng Xá hay từ cái cư xá của mình mà mình đi lên thiền đường hay đi vô nhà bếp, thì đó là một cơ hội. Bước nào cũng có thể bước thảnh thơi như vậy hết. Hơi thở nào cũng có thể thảnh thơi như vậy hết. Sáng thức dậy, mình đi ra ngoài trời, lúc đó mới 5 giờ sáng, thấy sao, thấy trăng rất là đẹp.
và mình đi từng bước thánh thơi như vậy, mình hít thở không khí trong lành, thì cái đó nó là thiên đường rồi, nó là tịnh độ rồi. Và mình phải sử dụng cái thời giờ của mình để mà tận hưởng những cái giây phút như vậy. Cái dân thành phố họ không có thức dậy sớm như vậy, và họ không có hưởng được cái hương thơm của ban đêm. Họ không thấy được trăng sao rất là uổng. Và vì vậy cho nên trong khi mình đi tới cái chỗ rửa mặt, rửa tay, trong khi mình chải răng, trong khi mình phá nước lạnh vào trên mặt, thì những giây phút đó đều có thể là những giây phút thánh thơi, trị liệu được hết. Thì trong chúng ta người nào cũng có một chút ít bệnh, không bệnh nhiều thì bệnh ít. Và chúng ta có thể sử dụng cái ngồi, cái đi, cái thở của chúng ta để chúng ta giúp cho cái cơ thể nó trị liệu được. Và sự trị liệu đó có thể xảy ra trong từng giây phút. Khi mình thở ra và mình buông thư thì hơi thở ra có thể dài 5 giây hay là 7 giây. Thì 5 giây, 7 giây thở ra và buông thư đó là trị liệu. Thì mình thở vô mình cũng buông thư luôn, và mình thở ra mình buông thư trở lại. Và vì vậy cho nên cơ thể mình có cơ hội để trị liệu. Đó là nói về thân, còn nói về tâm cũng vậy. Khi mà tâm mình nó có những cái buồn phiền, những cái lo lắng, những cái bực bội, thì hơi thở đó, hơi thở có chánh niệm, nó ôm lấy cái tâm hành đó, và nó làm cho cái tâm hành đó lắng dịu xuống. Mình thường nói là thư giãn cái thân, relaxing the body. Nhưng mà trong kinh cũng nói relaxing the feeling, relaxing the emotion. Mình làm cho thư giãn cái cảm thọ, cái cảm xúc. Cảm xúc là một cái năng lượng, cảm thọ là một năng lượng, nó có thể dễ chịu hay nó khó chịu. Và khi mà cảm xúc là một cảm xúc mạnh thì mình không có bình an. Dầu là cảm xúc vui mừng cũng vậy, nó cũng không có bình an. Có nhiều người nghe tin trúng số đó, rồi xíu luôn, đó là mừng và xíu luôn, thì cảm xúc đó, nó không có cho mình bình an. Vì vậy cho nên có hơi thở thì mình ôm lấy cái cảm xúc, ôm lấy cái cảm thọ, và mình làm cho cái cảm thọ nó bình an, nó buông thư. Thì cái đó gọi là an tịnh tâm hành, relaxing the mental formation, relaxing the feeling, relaxing the emotion. Thì trong kinh An Ban Thủ Ý mình có cái bài thực tập là an tịnh thân hành, tức là làm cho cái thân mình nó buông thư. Và cái bài kia là an tịnh tâm hành, tức là làm cho những cái cảm giác, những cái cảm xúc của mình nó dịu lại, gọi là an tịnh tâm hành. Khi mình giận, khi mình buồn thì phải biết thở. Và sau khi mình buông thư cái thân rồi thì mình buông thư cái tâm. Và nếu mà cái cảm tưởng, cái cảm thọ khó chịu, khổ đau nó còn, thì mình quán chiếu thêm một chút nữa. Mình quán chiếu cái người kia, cái người mà mình nghĩ là đã làm cho mình khổ, làm cho mình buồn.
mình thấy được cái khó khăn, cái khổ đau của họ. Mình thấy được rằng cái người đó có những cái nỗi buồn, niềm đau ở trong lòng, những cái tập khí không có tốt mà người đó không có khả năng quản lý được, điều phục được, và người đó tự mình đang làm khổ mình, và người đó làm khổ những người chung quanh mình. Thì người đó là nạn nhân của chính cái khổ của người đó. Và khi mà thấy được cái người đó đang khổ thì mình có thể phát ra cái tâm từ bi. Tại vì mình có hạt giống tốt ở trong con người của mình, thấy ai khổ thì mình thương. Sở dĩ mình không có thương được là tại mình không có thấy cái khổ của họ. Thấy cái khổ của họ tự nhiên nó thương được. Vì vậy cho nên cái nẻo đường, cái nẻo về của tâm ý là nó thay đổi. Cái tư duy của mình thường thường là nó đi về cái phía giận, phía hờn, phía muốn trừng phạt người kia. Mỗi khi mình khổ, mình nghe cái gì đó, mình thấy cái gì đó, thì cái nghe cái thấy đó nó kích thích mình, và cái con đường tâm của mình, cái neural pathway ở trong óc của mình, nó dẫn mình đi tới cái giận. Nhưng mà khi mà mình quán chiếu, mình thấy được cái khổ của người đó rồi thì tự nhiên tâm của mình nó đi một nẻo khác, và nó dẫn mình tới cái chỗ thương. Và mình có hai cách suy tư. Một cách suy tư là đi tới cái giận, một cách suy tư là đi tới cái thương. Mà đi tới cái giận là tại vì mình muốn thấy được người kia khổ. Khi mình thấy được cái khổ của người kia thì tự nhiên nó thay hướng, và mình chọn một con đường khác, rồi con đường khác nó đưa tới cái thương. Và lúc đó mình khỏe, và mình an tịnh cái tâm hành của mình rất là mau. Tết năm nay mình sẽ viết mấy cái chữ đó để ăn Tết, là lắng nghe để hiểu, nhìn lại để thương. Nhìn lại để thương tức là nhìn lại để thấy người kia đang khổ, người kia đang khổ. Và nhìn lại mình cũng thấy rằng mình cũng đã có chịu ơn nghĩa của người kia trong quá khứ. Nhìn lại để thấy được những cái ân nghĩa trong quá khứ. Nhìn lại để thấy những cái khổ đau đang có mặt bây giờ nơi người kia. Thấy được hai cái đó tự nhiên mình hết giận liền. Đó là nhìn lại để thương. Regarde bien pour mieux aimer. Nhìn lại để thương. Nó làm cho mình khổ đó. Mà trước đó mình không có an tịnh được á. Thì nhờ cái thấy đó mà tự nhiên mình an tịnh được tâm hành rất là dễ. Cái bực bội, cái giận hờn nó chuyển hóa rất là mau. Và vì vậy cho nên an tịnh tâm hành mà trường có thể làm được. Do mình hết, do cái thấy của mình hết. Ở trong đạo Bụt đó, có nói tới cái tiêu chuẩn là khổ lạc, khổ vui.
khổ mình có thể dịch là pain, mà lạc có thể dịch là pleasure. Thì thông thường người nào cũng có khuynh hướng trốn tránh cái khổ và đi tìm cái lạc. Đó là bản chất của thức thứ 7, Mạt Na. Trốn tránh khổ đau, đi tìm lạc thú, pleasure seeking, avoiding suffering. Đó là cái khuynh hướng tự nhiên, và cái đó là Mạt Na, thức thứ 7. Và tiêu chuẩn khổ lạc là tiêu chuẩn của một số các nhà đạo đức học. Nó có một trường phái đạo đức học tên là công lợi chủ nghĩa. Chủ nghĩa công lợi, utilitarianism. Và cái chủ trương của trường phái này á, là bất cứ một cái hành động nào, một lời nói nào và một tư duy nào mà nó làm cho người ta bớt khổ, nó đem người ta tới cái vui, cái hạnh phúc, đều gọi là chánh. Còn những cái đưa tới đau khổ, làm mất an vui thì gọi là tà. Đó là tiêu chuẩn chánh tà của họ. Thì cái chủ trương của cái trường phái này á, nó cũng hơi giống với cái chủ trương của tứ đế, là mình phải hình dung ra một cái thế giới có hạnh phúc. Ví dụ như là no ấm, dân chủ, hòa bình, hạnh phúc. Nó giống như là cái sự thực thứ 3 của tứ diệu đế. Rồi khi mà mình thấy mình muốn cái gì rồi, tức là cái hạnh phúc
cái hạnh phúc của chung của xã hội. Công lợi là như vậy. Công lợi tức là cái hạnh phúc công lợi hay là công ích cũng được. Chủ nghĩa công ích hay là công lợi, dịch chữ utilitarianism. Thì mình biết là mình phải làm cái gì, phải nói cái gì. Cái này tức là cái action, tức là cái hành động. Hành động này nó đưa tới hạnh phúc là happiness. Thì trong đạo Phật á, thì cái này là bát chánh đạo. Thì bát chánh đạo nó đưa tới cái khổ diệt. Thì đây là cái điểm chung mà mình thấy giữa đạo Bụt với là cái chủ nghĩa công lợi. Và cái định nghĩa của hành động chân chánh đó, tức là chánh nghiệp. Hành động chân chánh hay là lời nói chân chánh, đúng hay sai, cái action này, cái hành động này nó đúng hay là sai, đúng hay là sai, tốt hay là xấu. Nếu biết hành động của mình á, nó đúng hay sai, hay tốt hay xấu, thì mình phải coi cái hành động đó nó có đưa tới hạnh phúc hay không, hay là nó đưa tới khổ đau. Nếu mà nó đưa tới hạnh phúc á, thì đó là đúng, là tốt. Nếu mà nó đưa tới khổ đau, cái đó là sai, là xấu. Đó là cái tiêu chuẩn của chủ nghĩa công lợi. Và như vậy nếu mà mình nói dối, mà cái lời nói dối đó có thể đem tới hạnh phúc, thì mình có thể nói dối được, và nói dối là tốt. Mà nếu nói thật á, mà làm cho người ta khổ đau, thì cái đó cũng không đúng, cũng sai. Ví dụ như có một tên đạo tặc, nó đi tìm một người để nó giết. Nó hỏi mình, anh có biết cái thằng đó bây giờ nó trốn ở đâu không? Thì mình biết. Mình biết rằng nếu mình nói thiệt á, thì nó sẽ tìm nó giết thằng đó. Vậy cho nên mình nói thiệt là không đúng, là không tốt. Mà mình phải nói dối, nói tôi không biết. Vì vậy cho nên nói dối là tốt hay là không tốt á, nó còn tùy theo cái trường hợp. Nếu mà nói dối á, mà nó đưa tới cái hạnh phúc và sự an ninh cho người ta, thì nó là tốt. Mà nếu mình nói thật á, mà nó làm cho người kia bị chết, đau khổ, thì nó vẫn là xấu như thường. Thì đó là cái chủ trương của công lợi chủ nghĩa. Tức là mình cái quan trọng là cái thành quả. Tức là cái cứu cánh đó, nó biện minh cho cái phương tiện. The end justifies the means. Thì đó là cái tính chất của công lợi chủ nghĩa. Ngày mùng 6 tháng 8 ngày mùng 6 tháng 8 năm 1945,
Ngày mùng 6 tháng 8 năm 1945 là cái ngày mà Mỹ thả trái bom nguyên tử đầu tiên ở trên thành phố Hiroshima. Và chỉ mấy phút sau thôi là 140.000 người trong thành phố đó chết. Một trái bom thôi, 140.000 người chết. Và cái trái bom đó nó đặt vấn đề rất là nhiều từ cái năm 45 cho đến bây giờ, là bỏ trái bom nguyên tử như vậy là đúng hay là sai. Thì có những người nói là đúng, là tại vì tuy 140.000 người chết nhưng mà chấm dứt được chiến tranh. Nếu mà chiến tranh kéo dài có thể là người chết nhiều hơn nữa. Có những người khác nói có thể dùng những phương tiện khác hơn là bỏ bom. Vì trước đó thì vì tổng thống đi trước là tổng thống Truman đó, là Roosevelt. Roosevelt đã nói rất là rõ là trong những cái chiến dịch hành quân đó, thì phải làm thế nào để tránh đừng cho cái dân sự bị thiệt hại. Trong những cuộc hành quân đó, thì quân đội chỉ có quyền tấn công những cái căn cứ quân sự của đối phương thôi, mà phải tránh tối đa cái sự thiệt hại của dân sự. Thì tổng thống Roosevelt đã ra lệnh như vậy rất là rõ, rất là chi tiết. Nhưng mà sau khi tổng thống Roosevelt chết rồi thì tổng thống Truman lên thay. Ông cũng nói như vậy. Ông cũng nói rằng là tôi không đồng ý cái chuyện hành quân mà làm cho dân chúng thiệt hại. Hành quân là chỉ nhắm tới quân sự thôi, chứ phải cẩn thận để đừng cho cái dân sự bị tai nạn. Thì tổng thống Truman cũng nói như vậy. Và khi ông lên làm tổng thống thì ông chưa biết là có bom nguyên tử. Lúc đó Mỹ đã có bom nguyên tử rồi. Và các nhà quân sự nói tới với ông, các vị cố vấn tới nói với ông là mình phải bỏ cái bom này để cho Nhật Bản thấy là phải đầu hàng thôi, không được tiếp tục cuộc chiến tranh này nữa. Và các nhà cố vấn quân sự nói với tổng thống rằng là tuy là sẽ có một số người chết, có thể có 100.000 người chết, nhưng mà nếu mình bỏ cái bom này một cái thì bên kia sẽ hoãn và sẽ đầu hàng. Và như vậy thì mình có thể chấm dứt được chiến tranh sớm. Còn nếu không thì có thể chiến tranh kéo dài thêm và số người sẽ chết nhiều hơn. Và họ nói sao đó mà tổng thống Truman chấp nhận. Và tổng thống Truman biết rằng nếu bỏ cái bom này xuống thì sẽ có ít nhất là 100.000 người thường dân bị thiệt mạng. Không biết là câu chuyện xảy ra trong bao nhiêu phút, bao nhiêu giờ, nhưng mà Truman đã đổi ý kiến, đã cho phép bỏ trái bom đầu tiên ở trên Hiroshima. Lúc đó quân đội đồng minh đã đổ bộ lên, trước đó thì quân đội đồng minh đã đổ bộ lên Normandy bên Pháp, và trận đánh rất là ác liệt và người chết cũng khá đông. Người chết cũng khá nhiều về cả hai phe. Và ở Thái Bình Dương thì quân đội đồng minh đang bắt đầu có
có thượng phong, chiếm thượng phong, tức là bắt đầu thắng. Nhưng mà người ta không biết rằng chiến tranh sẽ kéo dài bao lâu. Và vì vậy cho nên các nhà quân sự Mỹ đề nghị với Tổng thống Truman là nên bỏ bom nguyên tử để cho bên kia hoãn mà phải đầu hàng sớm. Và các vị nói sao khéo quá, khiến cho Tổng thống Truman chấp nhận. Và người ta ghi chép lại rằng là Tổng thống có nói rằng sau khi tôi quyết định xong rồi, tôi khỏe, tôi ngủ như là một em bé. I slept like a baby. Cũng hay thiệt, mình biết trước là sẽ có 100.000 người chết hoặc là nhiều hơn, mà mình ngủ được như một em bé thì cũng hay thiệt. Nhưng 3 ngày sau, 2 ngày sau đó, Nhật vẫn chưa đầu hàng. Mà 140.000 người chết ngay sau đó, lập tức sau đó. Và quý vị biết những cái phóng xạ nguyên tử nó tiếp tục nó làm cho hàng ngàn, hàng chục ngàn người khác tiếp tục chết trong những năm sắp tới. Tôi có vào thăm cái bảo tàng viện ở Hiroshima, thấy ghê lắm, có nhiều cái chứng tích thấy ghê lắm. Có những cái chồng bát đĩa ở trong các restaurant đó, hay là những cái hộc mà đựng dao, đựng muỗng bằng sắt đó. Cái bom nó rơi xuống và nó tạo ra cái sức nóng ghê hồn, cho đến nỗi những cái chén trà nó chảy ra và nó đóng thành một cục. Và tất cả những cái muỗng, cái thìa, cái dao đó nó cũng đóng thành, chảy ra nó đóng thành một cục. Và nóng quá thành ra mọi người nhảy xuống ao, xuống hồ, nhưng mà nước ao, nước hồ nó cũng nóng sôi. Và vì vậy cho nên chết chỉ trong vòng chưa đầy 1 phút mà chết 140.000 người. Quảng đảo Hiroshima. Và ngày 9 tháng 8, cách đó 3 ngày, 4 ngày, Mỹ bỏ thêm một trái bom nguyên tử nữa ở Nagasaki, tức là Trường Kỳ. Thành phố này nhỏ hơn. Và trái bom thứ hai này giết lập tức 70.000 người, thường dân chết. Thì đây là một vấn đề rất là lớn. Nên bỏ hay là không nên bỏ trái bom đó. Mình lý luận rằng nếu bỏ trái bom đó, 2 trái bom đó, thì bên kia sẽ hoãn và sẽ đầu hàng và mình chấm dứt được chiến tranh sớm. Còn đối phương, tức là những người khác, thì nói rằng là có những phương pháp khác. Anh không có chắc là người ta đầu hàng. Cái chuyện mà người ta không đầu hàng cũng có thể xảy ra. Ví dụ như là trái bom đầu tiên đó chưa đầu hàng, trái bom thứ hai Nhật mới đầu hàng. Và mình không có biết trước được là cái gì sẽ xảy ra. Nhưng mà mình chịu một trách nhiệm rất là lớn. Và cái hành động này, hành động bỏ bom là đúng hay là sai, là tốt hay là xấu, là tại mình không có biết trước được. Và cái đạo đức học, cái nền đạo đức học mà tìm ra những cái tiêu chuẩn, những cái quy phạm để có thể biết rằng cái hành động đó là đúng hay là không đúng đó, thì gọi là đạo đức học tiêu chuẩn.
tiêu tức là cái mốc, cái nêu nó đánh dấu cái point de repère. Tiêu chuẩn, chuẩn là cái thước để đo. Nó là cái mốc, nó là cái thước, nó là sợi dây để đo, để biết rằng cái hành động này là đúng hay là sai, là tốt hay là xấu. Và đạo đức học tiêu chuẩn gọi là normative và ethics. Và bát chánh đạo thì cố nhiên là con đường này gọi là con đường bát chánh. Nhưng mà thế nào gọi là chánh? Thế nào gọi là tư duy chân chánh, chánh tư duy? Thế nào gọi là cái thấy chân chánh, gọi là chánh kiến? Và ta phải hỏi chánh nghĩa là gì? Cái gì nó làm cho cái tư duy mình gọi là chánh tư duy? Ai không thích chánh tư duy, nhưng mà chánh tư duy là sao? Cái thấy nào là cái thấy đúng là chánh kiến? Ai không muốn là có chánh kiến, nhưng mà cái thấy nào gọi là cái thấy đúng thì phải nêu ra cho rõ. Vì vậy cho nên trong nền đạo đức học Phật giáo, chánh kiến là cái thấy tương tức, cái thấy bất nhị, cái thấy vô thường, cái thấy vô ngã, cái thấy vượt tất cả các thấy các cái thấy khác, tức là phá chấp, tức là vượt thắng tất cả các cái thấy. Cái này rất là đặc biệt Phật giáo, tức là right view is the absence of all views, the removal of all views. Đó là cái định nghĩa chánh kiến right view là cao nhất. Còn những định nghĩa này nó tương đối thôi. Khi mà thấy được cái tính duyên sinh, tức là right view. Khi mà thấy được tương tức là right view. Khi mà có cái nhìn không có kỳ thị thì là đúng, gọi là cái đó gọi là chánh kiến. Vì vậy cho nên đạo Phật cũng là một nền đạo đức học tiêu chuẩn, là có những tiêu chuẩn, có những cái thước đo, có những cái sợi dây để nó đo và nó cho mình biết rằng cái đó là chánh hay là không chánh. Và khi mà mình tư duy mà có từ bi, có hiểu biết, thì cái đó là chánh tư duy. Cái tư tưởng mà trong đó có hiểu và có thương thì gọi là chánh tư duy. Còn cái tư tưởng mà trong đó có sân, có si, có tham thì không phải là chánh tư duy. Thì đó là định nghĩa, đó là những cái thước đo, đó là những cái nêu, cái thước đo, những cái sợi dây đo để quyết định cái đó là cái chánh hay là cái tà. Thì cái chủ thuyết gọi là công là chủ nghĩa là nói là trên này là cái hòa bình, chấm dứt chiến tranh. Và cái hành động này bỏ bom là để đi tới hòa bình, chấm dứt chiến tranh. Đó là những người họ định nghĩa, họ lấy cái tiêu chuẩn đó, họ cũng làm theo cái đường hướng này. Hồi đó ở bên Anh có một cô thiếu nữ, cô sinh viên tên là Anne Scombe. Mà sau này trở thành ra
một nhà triết học phái nữ nổi tiếng chuyên về đạo đức học. Lúc đó cô mới 20 tuổi. Và cô là người theo Catholic. Cô là người đạo Công giáo. Và cái chủ trương của cô là không được giết. Tại vì Chúa Thượng Đế nói là không được giết. Dầu với cái lý do gì đi nữa cũng không được giết. Một người cũng không được giết nữa, chứ đừng có nói là 140.000 người. Không có thể vì một cái gì mà mình có thể giết được. Tại vì cái đó là mệnh lệnh của Thượng Đế, God's command. Người không được giết, thou shall not kill. Đó là commandment của Thượng Đế. Dầu là để có hòa bình hay để có cái gì đi nữa thì anh cũng không được giết. Cũng như nhà triết học Kant ở bên Đức. Ông nói rằng cái nguyên tắc đạo đức là không có thể di chuyển được. Nếu nói dối là phi đạo đức thì nói dối để cứu người cũng phi đạo đức như thường. Và ông ta nói tới một cái gọi là mệnh lệnh tất yếu, mệnh lệnh tuyệt đối. Hay là mệnh lệnh tất yếu. Tiếng Anh là categorical imperative. Nói sự thật là một cái mệnh lệnh tuyệt đối. Và khi anh nói sự thật thì anh cũng muốn tất cả mọi người khác đều phải nói sự thật hết. Cái đó mới đúng là đạo đức. Còn nếu anh nói dối, dầu là để cứu người hay là để làm cái gì đó, thì cũng không có đúng. Thì cái này nó cũng tương đương như là cái mệnh lệnh của Thượng Đế vậy. Nhưng mà bên này thì bên Kant thì không có nói tới Thượng Đế, và bên Kant nói là cái lý tính của con người. Con người như là một con người biết suy tư, rational being. Còn bên Anscombe thì là nói đây là cái mệnh lệnh của Thượng Đế, the commandment of God. Còn bên phía công lợi chủ nghĩa thì nó du di hơn nhiều. Là nói nó dối cũng được, giết người cũng được, miễn là nó làm bớt khổ đau, nó đưa tới hạnh phúc. Mười 11 năm sau, Tổng thống Truman qua bên Anh và được trường đại học Oxford tặng bằng danh dự, tiến sĩ danh dự. Thì Anscombe, cô thiếu nữ này đã trở thành một giáo sư rồi và đang giảng dạy về đạo đức học, rất là trung thành với là cái đạo đức học của Cơ đốc giáo. Và bà ta nói rằng có những cái mà mình không có thể nào làm được, dầu có gì xảy ra đi nữa. There are something that may not be done
no matter what. There are something that cannot be done no matter what. Tức có những cái mình không có thể nào làm được, dù có gì đi nữa thì không có thể làm được. Ví dụ như là mình muốn cứu thế giới mà mình bắt buộc phải luộc một em bé, bỏ một em bé vào trong nước sôi để luộc cho em bé chết để cứu thế giới thì cũng không làm được. Đó là như vậy đó. Và có người nói là nhà triết học này cứng quá, cũng như là ông Kant cứng quá, không có mềm, không có nhu nhuyễn. Và trong cái lúc mà trường đại học Oxford đang tổ chức một cái lễ trao bằng danh dự khen ngợi cho Tổng thống Truman, thì là triết gia Anscombe tổ chức ngoài đường quỳ xuống cầu nguyện để chống lại cái chuyện trường đại học Oxford ban tặng bằng danh dự cho Tổng thống Truman. Quán chiếu nhiều lần về cái vụ này, cái vụ trái bom nguyên tử. Và tôi thấy rằng bỏ trái bom nguyên tử trên thành phố Hiroshima với Nagasaki ấy, nó không phải chỉ là vấn đề chấm dứt chiến tranh mà thôi. Tôi thấy rằng nước Mỹ cũng muốn thử cái bom đó. Tuy là đã có thử rồi nhưng mà không phải là thử ở trên một thành phố. Và có thể là khi mà trái bom nó nổ ra thì người ta biết rằng nước Mỹ là một nước vô địch. Không có nước nào có cái vũ khí đó. Và cái uy tín cũng như cái quyền năng của nước Mỹ nó được tăng tiến. Và vì vậy cho nên bỏ cái bom xuống đó không phải chỉ là để cho Nhật đầu hàng, mà để cho người ta thấy nước Mỹ là một super power, một cái nước siêu cường, và địa vị của nước Mỹ tự nhiên nổi bật lên, coi là vô địch ở trên thế giới. Thành ra đứng về phương diện quân sự là một chuyện, mà đứng về phương diện chính trị là một chuyện khác. Thành phải nhìn cho kỹ để mà thấy rõ ràng trong cái tâm lý mà nó đưa tới cái quyết định bỏ trái bom đó xuống, không hẳn chỉ là để có hòa bình, để chấm dứt chiến tranh, mà trong đó nó có những cái yếu tố khác. Đây là những vấn đề đạo đức học rất là lớn mà mình phải quán chiếu mới được. Khi đạo Phật nói tới cái tiêu chuẩn, quý vị còn nhớ tiêu chuẩn tức là cái nêu, cái mốc, cái thước đo, là cái tiêu chuẩn đầu tiên là khổ lạc. Cái gì mà nó đưa tới khổ thì mình không làm. Cái gì nó đưa tới vui thì mình có thể làm. Đó là tiêu chuẩn đầu tiên. Nhưng mà tiêu chuẩn này nó không có tuyệt đối. Tiêu chuẩn này nó không tuyệt đối. Và mình cũng có thể dùng cái tiêu chuẩn này, chỉ dùng tiêu chuẩn như này thôi. Ví dụ như mình uống rượu thì quá sướng. Mình ăn ice cream cái này tới cái khác thì quá sướng rồi. Và mình đắm mình trong năm dục đó, thì nó có nhiều cái khoái lạc. Nhưng mà sau đó thì nó khổ. Sau đó thì nó khổ. Và có những cái khổ nó rất là cần thiết cho con người, để con người có thể trở thành người. Và vì vậy cho nên những cái khổ đó chưa chắc là xấu, chưa chắc là sai. Có một lần có một thí sinh, ngày xưa có một thí sinh mới có 16 tuổi mà làm bài hay quá đi. Và cái bài của anh ta
đáng lý phải chấm đầu Giải Nguyên. Nhưng mà các quan trường nói rằng cái anh chàng này còn nhỏ lắm, nếu mà cho nó đầu thì nó quá tự hào. Vì vậy cho nên mình đào tạo người á, thì mình phải đào tạo cái đức hạnh, chứ không phải là chỉ tài năng không. Vậy cho nên kỳ này mình đánh hỏng nó đi, rồi kỳ sau mình sẽ cho nó đầu lại, và như vậy nó mài dũa cái tự hào của nó, cái arrogance của nó. Đó là cái suy tư của các quan trường. Thì đứng về phương diện lý luận thì cái này rất là oan. Ta làm hay nhất và ta đáng đầu mà đánh ta hỏng đi, để rồi sang năm cho đầu. Lỡ sang năm ta chết rồi làm sao? Thì quyết định như thế nào là đúng. Mà ngày xưa Á Đông ở Việt Nam đã có lần một anh chàng 16 tuổi đáng lý đầu Giải Nguyên đó, mà bị đánh rớt như vậy. Đó là cái quan niệm về đạo đức. Tại vì người tài mình cần đã đành rồi, nhưng mà cần người đức nữa. Và nếu người tài đó mà có đức thì lúc đó đất nước sẽ được nương nhờ. Có nhiều cái cách như vậy. Về đạo đức cũng như là về phong tục, về nhận thức, nó có sự khác nhau giữa Tây Phương và Đông Phương khác nhiều. Ví dụ như ngày xưa ở bên Tàu hay bên Việt Nam á, một người mà phạm cái tội lớn á, như tội giết vua, thì không những người đó bị án tử hình, mà tất cả gia đình 3 đời đều bị án tử hình hết. Dù những người khác không có tội gì hết, cũng gọi là tru di tam tộc. Tru di tam tộc tức là giết hết cả 3 đời. Là tại vì có cái quan niệm rằng là tại vì gia đình không có dạy nhau, thành ra chịu chung một cái trách nhiệm hết. Và đứng về phương diện cá nhân, tôi nghĩ thì cái đó là nó là bất công, rất là bất công. Một người làm mà tất cả gia đình đều bị hết. Thật ra nó cũng có cái lý ở trong đó. Ở trong một gia đình mà nếu một người bị đau ốm hay một người bị bệnh tật, một người bị tai nạn, hay là một người bị làm cái gì sai pháp luật và bị tù, thì dầu những người kia không bị tù thì những người kia cũng khổ đau. Người ta nói tại vì cha mẹ không có dạy cho nên phạt luôn cha mẹ. Người ta nói anh em không có dạy nhau, và vì vậy cho nên phạt luôn cả anh em. Do đó cho nên ngày xưa ở Á Châu nó có cái tội gọi là tru di tam tộc, tức là một người mà có cái tội đó thì là tất cả gia đình, mà không những gia đình trong hiện tại mà thế hệ trước và thế hệ sau, con cháu cũng bị giết luôn. Đó là những cái tiêu chuẩn đạo đức nó khác nhau ở trong mỗi xã hội khác nhau. Ngày xưa có một cái bộ tộc mà có cái thói quen là khi ông nội chết rồi đó thì phải lập tức xẻ thịt ông nội để ngồi ăn với nhau. Và họ nghĩ như vậy tức là ông nội sẽ tiếp tục sống ở trong mình, và đó là có hiếu. Vì vậy cho nên ông nội, bà nội mà ông ngoại bà ngoại mà chết rồi thì là mình có thể ăn thịt ông nội và bà ngoại. Và nếu không ăn thịt ông nội và bà ngoại khi ông nội bà ngoại chết thì là nó phi đạo đức và phải ăn thôi. Nhưng mà đối với những giống nhân khác thì cái đó là dã man. Và khi mình nói rằng đất nước tôi khi mà ông nội chết thì chúng tôi đem đốt đi, thì bên này nó giận lắm, nói là phi đạo đức, phi luân lý. Phải ăn thịt ông nội bà ngoại mới là đúng đạo đức, còn nếu đem đốt như vậy tức là đồ bất hiếu.
Thành ra cái đúng, cái sai, cái phải, cái trái, cái thiện, cái ác nó tùy theo cái văn hóa địa phương. Văn hóa địa phương. Năm 2000 có một gia đình đó ở một cái đảo gọi là đảo Rose ở vùng Địa Trung Hải, Mediterranean. Đi qua nhà thương Manchester ở bên Anh để sinh đẻ. Tại nhà thương Saint Mary. Và cái phụ nữ đó có mang 2 đứa con. Mà 2 đứa con này đều là con gái cả. Một đứa tên là Jody, một đứa tên là Mary. Nhưng mà 2 đứa nó dính vào nhau. 2 đứa mà chỉ có 2 cái phổi thôi và 1 trái tim thôi. Còn cái phần dưới bụng thì là 2 cái cột sống nó dính vào nhau. Và Jody, cái phổi nó nằm về phía Jody. Và trái tim cũng vậy. Và Jody thở và đập tim để gửi máu qua nuôi Mary. Thì khi mà 2 cháu nó sanh ra thì các bác sĩ biết rằng là chỉ sau vài tuần sau là cả 2 đứa đều sẽ chết. Và các bác sĩ nghĩ rằng là có thể cứu ít nhất là được 1 đứa nếu mà đem giải phẫu. Tức là nếu mà đem giải phẫu thì cứu được 1 đứa, còn một đứa thì không cứu được. Còn nếu không giải phẫu thì cả 2 đứa đều chết. Đều sẽ chết. Nhưng mà gia đình này á, một gia đình theo Công giáo, và nhất định là không có muốn mổ, thà rằng 2 đứa cùng chết, chứ không có thể nào mổ để có 1 đứa chết, 1 đứa sống. Đó, quan niệm của bố mẹ là như vậy. Nhưng các bác sĩ nói vô lý, không có lý mà mình cứu được 1 đứa mà không cứu, mà mình để cho 2 đứa chết. Cho nên các bác sĩ trong nhà thương mới đưa vụ này ra tòa và xin phép tòa cho họ có quyền mổ để cứu được 1 đứa. Và tòa đã chấp nhận. Và tuần sau thì mấy ngày sau thì họ mổ và họ cứu được Jody. Và cố nhiên là Mary chết. Tại Mary khi mà tách rời ra rồi thì Mary đâu có phổi nữa, đâu có tim nữa. Đâu có phổi riêng, đâu có tim riêng, thành ra Mary chết. Thì các bác sĩ thì theo một cái tiêu chuẩn đạo đức khác, nói rằng tuy rằng Mary chết nhưng mà ít nhất mình cứu được Jody. Còn bên phía bố mẹ thì nói là Thượng Đế an bài như thế nào thì mình chịu. Nếu hai đứa chết là cái đó cũng do ý muốn của Thượng Đế thì mình phải để y nguyên. Mình không có quyền giết 1 đứa để cứu 1 đứa. Bởi vậy cho nên có 2 quan điểm đạo đức khác nhau.
một quan điểm của các bác sĩ ở nhà thương Saint Mary, và một quan điểm của cặp vợ chồng đó. Họ đặt hết mọi sự vào trong tay của Đấng Thượng Đế. Có cái chuyện em bé Teresa cũng vậy. Em bé Teresa sinh ở Florida năm 1998. Và khi mà làm scanning thì thấy rằng Teresa không có óc, không có não bộ. Và khi một đứa như vậy thì nó sẽ chết. Nếu không có chết ở trong thai thì đến khi sinh ra là nó chết. Mà nếu nó không có chết khi mà sinh ra thì là vài ngày sau là chết. Những đứa trẻ đó gọi là vô não, là không có óc. Cái bệnh gọi là không có óc. Nhưng mà nó có cái cuống óc, tức là cái brainstem. Và vì có cuống óc cho nên nó có thể thở được và tim nó đập được. Nhưng mà chắc chắn là sau đó chừng 10 ngày thì nó sẽ chết. Có những đứa mắc cái bệnh đó thì có thể chết trước khi sanh, hoặc là chết ngay khi sanh. Và nếu không chết ngay khi sanh thì là cũng vài ba ngày sau là cũng chết. Cho nên ba má nó quyết định là hiến tặng những cái bộ phận cơ thể nó cho những đứa con nít khác để ghép transplantation, như là hai lá cật của nó, con mắt của nó, trái tim của nó. Biết nó sẽ chết thì có những đứa con nít khác nó cần những cái thứ đó. Hàng ngàn đứa khác, con nít khác nó cần những cái đó. Và nếu biết rằng Teresa sẽ chết trong vòng 5 ngày, về khi mà tim mà phổi mà cật nó còn tốt thì tại sao mình có hiến cái đó cho những đứa khác để cứu những đứa khác? Và bố mẹ đã muốn như vậy. Và các bác sĩ cũng muốn như vậy. Nhưng mà cái luật của Florida là cấm. Nói là chỉ khi nào chết rồi thì mới được hiến tặng những cái bộ phận của cơ thể. Chứ còn khi mà người ta đang còn sống thì không thể nào giết người ta để mà lấy những cái bộ phận cơ thể đó ra hiến tặng được. Luật của Florida là như vậy. Và cố nhiên là các bác sĩ và hai vợ chồng cũng chịu thua. Và khi mà bé Teresa chết rồi thì các bộ phận đó nó hư rồi, không có xài được nữa. Và như vậy không cứu được đứa nào nữa hết. Và đó là cái luật lệ của tiểu bang Florida. Thành ra những cái vấn đề đạo đức này nó tùy theo cái suy tư của mình, cái phán đoán của mình, những cái tiêu chuẩn, những cái thước đo của mình để mình biết rằng cái nào nên làm và không nên làm, cái nào là tốt, cái nào là xấu. Thì trong đạo Phật trước hết là mình đưa ra cái tiêu chuẩn khổ và lạc. Nhưng mà mình biết rằng khổ lạc tương tức. Có nhiều khi cái khổ nó làm cho mình nên người, nó làm cho mình mạnh khỏe. Và vì vậy cho nên cái tiêu chuẩn khổ lạc nó không có đủ để cho mình thiết lập cái đúng và cái sai, cái tốt và cái xấu.
theo cái khổ lạc thì có cái tiêu chuẩn lợi hại. Khổ lạc tức là pain với pleasure. Và theo tiêu chuẩn khổ lạc thì những cái gì đưa tới cái đau là không nên, là xấu, là sai. Cái nào đưa tới cái lạc là đúng, là tốt. Và cái tiêu chuẩn thứ hai là lợi hại. Lợi tức là beneficial. Còn hại tức là unbeneficial. Ở trong đạo Bụt khi mà nói tới lợi và hại á, nó có nghĩa như thế này này. Cái gì mà nó đưa tới tình hình đề, nó đưa tới giải thoát, nó đưa tới giác ngộ, nó đưa tới tự do thì gọi là lợi. Còn cái gì mà nó đưa tới vướng mắc, nó đưa tới buồn rầu, nó đưa tới thất vọng thì gọi là hại. Nó không có, nó làm hại cho cái giải thoát của mình, con đường giải thoát của mình, gọi là hại. Beneficial với unbeneficial. Và mình thấy rõ ràng là có những cái mình phải chịu đựng nhưng mà nó đem lại lợi lạc. Mà có những cái khổ mà mình phải đi qua mà mình có lợi lạc. Mà có những cái đau khổ mà nếu mình thừa hưởng vào nó thì là mình sẽ có hại. Vì vậy cho nên cái tiêu chuẩn thứ hai là lợi hại nó tới, nó bổ túc cho cái tiêu chuẩn khổ vui. Cái hôm mùng 1 tháng 9 tại thủ đô New Delhi thì tôi có nói một bài diễn thuyết để kỷ niệm, để tưởng niệm Thánh Gandhi. Và tôi có trích một câu rất hay của Thánh Gandhi. Và nhân cái cơ hội này mình cũng nên nghe cái ý kiến của Gandhi về vấn đề này. Tổ tiên của chúng ta đã học được cái bài học trí túc, không có đưa mình vào trong cái thế giới của hưởng thụ nhiều. Our ancestors set a limit to our indulgences. Bây giờ uống rượu, uống cho say vậy đó, ăn cho nhiều đó, gọi là indulgence. Và ngược lại là trí túc, tức là mình biết đủ. Our ancestors set a limit to our indulgences. They saw that happiness was largely a mental condition. Và các vị tổ tiên của chúng ta biết rằng hạnh phúc và khổ đau hay là khổ đau, đó là vấn đề tâm của mình mà thôi. A man is not necessarily happy because he is rich or unhappy because he is poor. Người ta không hẳn là giàu mới có hạnh phúc, không hẳn là phải khổ đau khi mình nghèo. Cái giàu, cái nghèo không có quyết định được cái hạnh phúc của mình. Chính là cái tâm của mình. Our
A man is not necessarily happy because he is rich or unhappy because he is poor. Observing all this, our ancestors dissuaded us from luxuries and pleasures. Và khi mà thấy như vậy thì tổ tiên của chúng ta khuyên chúng ta nên đừng sống xa xỉ quá và đi vào trong những cái khoái lạc nhiều quá. Và vì vậy cho nên cái câu này nó có nghĩa là cái mà anh nói lạc đó có thể hại cho anh trong hiện tại và hại cho anh trong tương lai. Anh có những điều kiện tiêu thụ, anh có tiền để mua, anh có điều kiện để tiêu thụ nhiều, nhưng mà cái đó chưa phải là hạnh phúc đâu. Chưa phải là hạnh phúc đâu, không phải là true happiness. Nó có thể đưa tới khổ đau. Cho nên cái làm ra nhiều tiền để tiêu xài, để đi vào những cái thú vui của dục lạc đó, cái đó nó đem tới cái hại, chứ không phải là lợi cho anh. Trong khi mà mình tri túc á, mình ăn ít hơn, mình ở nhà, mình sống thanh bằng hơn, nhưng mà mình thảnh thơi, mình an lạc, mình có hạnh phúc, mình có lợi cho sự giải thoát của mình có thể thực hiện được cái sự nghiệp của mình, thì cái đó nó có lợi hơn. Và Thánh Gandhi cũng có nói câu này rất là hay. Cái tâm của mình nó giống như là một con chim bất an. The mind is a restless bird. The more it gets, the more it wants, and still remains unsatisfied. Có bao nhiêu cũng không có đủ, muốn bao nhiêu cũng không có đủ, không bao giờ thỏa mãn hết. The mind is a restless bird. The more it gets, the more it wants. Được rồi thì còn muốn thêm nữa, không bao giờ muốn ngừng lại. The more it gets, the more it wants, and still remains unsatisfied, và không bao giờ thỏa mãn cả. Đó là túi tham không đáy. Thành công rồi, chưa vừa lòng muốn thành công thêm nữa. Thành công thêm nữa, chưa vừa lòng muốn thành công thêm nữa. Và vì vậy cho nên không bao giờ dừng lại được hết. Cho nên tri túc là cái lời khuyên của cổ nhân. Và vì vậy cho nên cái lợi đây không phải là lợi nhuận đâu. Cái lợi này tức là nó đưa tới cái sự thảnh thơi, nó đưa tới cái hạnh phúc chân thật, nó đưa tới cái sự giải thoát, conducive to liberation, conducive to peace, conducive to true happiness, gọi là lợi. Vậy cho nên cái tiêu chuẩn khổ lạc này không có đủ để cho mình thiết lập nền tảng của đạo đức. Mình phải thêm cái tiêu chuẩn lợi hại, là cái hành động đó nó có lợi cho mình sau này hay không, nó có lợi cho sự thảnh thơi, cho sự giải thoát, cho tình vấn đề sau này không. Nếu không thì cái đó là sai, cái đó là tà, cái đó là ác. Và sau cái tiêu chuẩn lợi hại thì có cái tiêu chuẩn mê ngộ. Mê tức là delusion, còn ngộ tức là awakening. Khi mà mình đang ở trong một cơn mê,
thì những quyết định của mình đó, nó không có sáng suốt. Một mai qua cơn mê rồi thì mình mới thấy rõ. Còn bây giờ mình đang ở trong cơn mê, người ta nói mình không có nghe, người ta nói đúng sự thật mình không có nghe. Và vì vậy cho nên phải hỏi cái câu hỏi là mình đang ở trong cơn mê hay là không ở trong cơn mê. Và thế nào gọi là cơn mê? Khi mà mình không có chánh niệm là mình ở trong cơn mê. Khi mà mình có định là con ở trong cơn mê. Khi mình thất niệm trong cơn mê, khi mình có trí tuệ tức là ở trong cơn mê. Và khi mình có niệm định tuệ tức là mình đang thức tỉnh. Vậy cho nên những quyết định nào mà mình làm ở trong cơn mê cũng có thể là sai, là tà, là đem tới đau khổ. Và những quyết định nào mình làm trong khi tỉnh táo thì mới đúng. Vì vậy cho nên khi mình ký một cái giấy tờ gì đó khi mình say rượu là nguy lắm. Tan gia bại sản. Và vì vậy cho nên khi mình muốn làm chúc thư để lại cho con cháu thì lúc đó mình phải rất là tỉnh. Và cái vị luật sư chứng minh rằng cái vị này đang tỉnh táo, đang suy nghĩ rất là tỉnh táo và ký trước mặt tôi cái chúc thư này thì mới được. Chứ còn nếu mà cho ông uống rượu rất là nhiều rồi bảo ông ký dùng cái này, ông ký thì đâu có giá trị gì. Và vì vậy cho nên một cái hành động mà nó đúng, nó tốt, nó chân là phải những cái quyết định nào cũng phải nằm ở trong cái trình trạng mê và ngộ. Đây là tiêu chuẩn của Đạo Phật. Tính và già. Đây là thuộc về giới luật. Có những cái giới luật gọi là tính giới. Và mình phạm vào cái tức là đau khổ liền, tội lỗi liền, sai liền. Ví dụ như giết người. Giết người thì nó đem tới đau khổ liền cho mình và cho người khác. Không giết người là một tính giới. Còn già nó có nghĩa là ngăn chặn kịp thời. Nó có mục tiêu ngăn chặn. Phạm vào cái giới đó thì cũng chưa chết ai. Nhưng mà cái giới đó nó giúp để cho mình đừng có đi vào phạm vào những cái giới nó đưa tới khổ đau. Cái này gọi là curative, này là preventive. Ví dụ như khi mình đi đâu mình phải đi với một đệ nhị thân. Cái đó là một cái già giới. Tại vì có thể mình đi một mình cũng không sao. Nhưng mà lỡ ra mình đi một mình có tai nạn gì thì nó làm cho tăng thân đau khổ. Vì vậy cho nên phải có một đệ nhị thân đi theo. Tại vì cái luật mà có đi đâu có đệ nhị thân đi theo là một cái già giới. Tức là phạm vào cái giới là đi mà không có đệ nhị thân thì cũng chưa đau khổ, cũng chưa thực sự đau khổ. Nhưng mà người ta phòng ngừa trước và có đệ nhị thân đi theo thì thế nào nó cũng chắc ăn hơn.
cũng như người Pháp nói đó là un verre ça va, trois verres bonjour les dégâts, thì là uống một ly đầu thì không sao hết. Có nhiều người trong chúng ta uống một ly thì không sao hết, nhưng mà thường thường uống ly đầu rồi thì là muốn uống ly thứ hai. Và ly đầu nó không làm cho mình say, nhưng mà mình đừng nên uống, đó gọi là già giới, gọi là preventive. Ví dụ như là có một bà bên Anh nói rằng là đã bao nhiêu năm nay, mấy chục năm nay, mỗi cuối tuần tôi đều uống một ly rượu hết. Bây giờ thầy không cho tôi uống nữa, bảo tôi phải giữ giới thứ 5. Mấy chục năm nay tôi uống một ly như vậy thì đâu có hại gì đâu. Mà đúng như vậy. Cuối tuần nào bà cũng uống một ly rượu và bà không có say. Và bà muốn, thưa thầy, con xin giữ 4 giới thôi, còn cái giới thứ 5 uống rượu thì con khỏi giữ được không? Cố nhiên là mình có quyền muốn giữ bao nhiêu giới thì giữ. Nhưng mà tôi nói với bà như thế này này. Thì rượu mỗi cuối tuần không có hại gì hết. Đó là con cũng khai giá. Giá là già cũng như nhau. Khai tức là mở ra. Khai tức là mở ra. Có những luật lệ và mình muốn tất cả mọi người đều phải theo luật lệ là hết. Ví dụ như trong khóa An Cư Kết Đông là không có được ai đi ra khỏi cái giới trường. Nhưng mà giả dụ có một sư cô bị bệnh và sư cô đó lên thắc mạch với chúng và chúng cho phép đi ra khỏi giới trường để đi chữa bệnh, cái đó là khai. Tức là mình không có bị cứng nhắc như vậy. Khai tức là trường hợp đặc biệt, exceptional. Và vì vậy cho nên một vị Bồ Tát lâu lâu có thể nói dối được để cứu người. Mà nếu mình vì cảnh sát thì nếu cần phải giam người kia lại, còng tay người kia lại thì mình vẫn có thể làm như thường. Và với điều kiện là mình làm bằng cái tình thương, làm bằng tình thương. Và trong kinh có nói là có một lần tiền thân của Đức đã giết một người để cứu không biết bao nhiêu. Mà chỉ giết một người thôi chứ không phải giết 140. Và vì nói rằng sẽ đi vì con giết phải cứu không biết là người. Nhưng khi mình thấy người cầm một gọi là liên thanh, súng liên thanh, bắn, thì nếu mình là một vị cảnh sát, mình muốn cho nhiều người không có chết thì mình có thể bắn người đó, bắn ở nơi chân hay nơi tay hay bất cứ một chỗ nào để cho người đó không có sử dụng được cái súng đó nữa.
quá chừng, nó đúng và nó tốt á, thì cũng phải căn cứ trên cái tiêu chuẩn khế lý và khế cơ. Khế lý tức là in line with the teaching, in line with the Dharma. Nhưng mà đồng thời cũng phải là phù hợp với cái tâm trạng, với cái hoàn cảnh của cái xã hội đó, gọi là appropriateness. Nó phải đáp ứng lại được cái nhu cầu của địa phương, của hiện tại. Và đây là những cái tiêu chuẩn căn bản có thể làm nền tảng cho cái nền đạo đức Phật giáo. Và dưới hết, nằm ở dưới hết là có một cái tiêu chuẩn, một tiêu chuẩn nó vượt ra tất cả các tiêu chuẩn, gọi là nhất nguyên siêu tuyệt. Siêu tuyệt nhất nguyên. Nó là xuất thế gian. Xuất thế gian tiếng Phạn là Lokottara. Nó đối với cái chữ thế gian là Loka. Tất cả những cái tiêu chuẩn này là đứng về phương diện tương đối mà nói. Và khi mà vượt thoát thế gian mà tới cái xuất thế gian, bản chất của Niết Bàn, của Pháp thân, thì tất cả những tiêu chuẩn đó không có thể áp dụng được nữa. Trong cái thực tại nhiệm màu, reality in itself, thì không có thiện, không có ác, không có đúng, không có sai, không có bên này, không có bên kia, không có trên, không có dưới, không có trật tự. Cái đó là cái xuất thế gian, cái Niết Bàn, cái Pháp thân. Pháp thân không có thể nói là thanh tịnh hay là ô nhiễm. Niết Bàn cũng vậy, không thể nói là thanh tịnh hay ô nhiễm. Không thể nói là chánh hay là tà. Tất cả những cái ý niệm về chánh, về tà, về chân và về ngụy, right and wrong, good, evil, tất cả những cái đó là thuộc về thế gian. Khi mà lên tới cái vị trí xuất thế gian rồi thì không còn có những ý niệm chánh, tà, đúng, sai nữa. Vì vậy cho nên Niết Bàn nó không phải là đúng là sai. Niết Bàn nó không phải là chánh là tà, là tốt là xấu. Vượt thoát hết rồi. There is no more right and wrong, good and evil. Vượt thoát, cái đó là cái tiêu chuẩn tuyệt đối. Có nghĩa là Thượng Đế có một đối lập. Có Satan đối lập với Thượng Đế. Và Thượng Đế đó chưa phải là Thượng Đế đó vẫn còn nằm trong cái giới hạn của sự đúng sai.
của sự chân ngụy. Vẫn nằm trong cái lĩnh vực của the false and the true, the good and the evil, đối lập. Nhưng mà có những nhà thần học họ đã đi lên được cái lĩnh vực của xuất thế gian. Và các nhà thần học đó, trong đó có những cái nhà mystic, họ đã thấy Thượng Đế bằng con mắt của xuất thế gian. Và Thượng Đế ở đây không có còn được diễn tả như là cái lành nó trái với cái dữ, cái tốt nó trái với cái xấu nữa. Thì những người đó là những người đạt tới cái tương đương với trong đạo Phật gọi là niết bàn, gọi là pháp thân, gọi là chân như, vượt thoát tất cả mọi cái quan niệm về khổ lạc, lợi hại, mê ngộ, tính và lý và cớ. Thì bài học cho quý vị, bài làm cho quý vị là phải viết lại giới thứ nhất của năm giới. Mỗi người phải làm một cái để trình cho thầy. Và hôm nay thầy muốn mọi người tổ chức thành ra những cái nhóm pháp đàm và chia sẻ với nhau về cái ý kiến của mình về vấn đề tu chính giới thứ nhất. Tu chính giới thứ nhất trong cái ánh sáng của tất cả những cái gì mình đã học. Cái thấy mình không phải là người kia không phải là mình. Cái thấy nhị nguyên. Cái thấy nhị nguyên. Cái thấy phá chấp. Cái thấy thiếu phá chấp, tức là chấp ngã. Cái thấy chấp thủ. Chấp thủ tức là nắm lấy cái thấy của mình, nắm lấy quan điểm của mình và không có buông ra được. Và xin quý vị nhớ là cái giới đầu của giới tiếp hiện, 14 giới tiếp hiện là non-attachment to views, tức là không có kẹt vào cái thấy của mình. Thì có một vị thiền sinh đã đề nghị viết câu này vào trong cái giới thứ nhất là we are committed not to fight for kill or die for our own view, for our view, or impose them on others. Là chúng con nguyện không có giết hại và không có chết, không có gây chiến tranh, không có giết hại và không chết vì cái tư kiến của mình, và tìm cách áp đặt cái tư kiến đó lên trên mọi người. We are committed not to fight for kill or die for our views or impose them on others. Thì cái này nó nằm ở trong giới tiếp hiện và bằng tiếng Anh. Thì cái này nó rất là quan trọng, là tại vì hiện bây giờ đây chiến tranh khủng bố là do người ta giữ một cái thấy, một cái kiến thức, một cái giáo điều, một cái dogma, một cái ý thức hệ, và họ tin đó là sự thật. Còn những người khác là theo tà hết. Và vì vậy cho nên họ đã giết, họ đã muốn áp đặt cái thấy của họ lên trên những người khác. Và cái thấy nhị nguyên, cái sự mắc kẹt vào cái ý kiến riêng của mình, cái tà kiến đó
nó đưa tới cái sự kỳ thị, nó đưa tới cái sự sợ hãi, đưa tới sự hận thù, đưa sự tham vọng, và những cái này nó đưa tới cái sự giết chóc. Và vì vậy cho nên cái giới thứ năm phải viết ra như thế nào để thấy rõ ràng giới thứ năm đang đối phó với là cái tình trạng hiện thời của thế giới. Tại vì cái bạo động ở trên thế giới bây giờ nó lên rất là cao. Chúng ta thấy có chiến tranh, chúng ta thấy có bạo động, chúng ta thấy có khủng bố, và ngày nào cũng có xảy ra những cái đau khổ đó. Và vì vậy cho nên làm thế nào khi mà mình viết ra cái giới thứ nhất này, người ta thấy rõ ràng đây là câu trả lời cho cái tình trạng hiện thời đối với cái bạo động. Và ngày hôm nay nếu đại chúng pháp đàm thì hãy tổ chức pháp đàm như thế nào để mỗi người có thể có cái cơ hội trình bày cái ý kiến của mình về cái giới thứ năm. Thì có thể là xin quý vị tổ chức pháp đàm như thế nào, mỗi người có được, mỗi nhóm có cái giới thứ nhất trong năm giới, hoặc bằng tiếng Anh, hoặc là bằng tiếng Việt, hoặc là bằng tiếng Pháp. Rồi căn cứ trên cái bằng cũ đó mình sẽ thêm vào những cái câu, những cái chữ mà mình thấy cần thiết để làm cho cái giới này nó có cách khí hợp với cái thời đại của mình.